Roxy là dòng nước hoa nữ vừa được ra mắt của Nha Trang. Có thể tích 100ml và hôm nay chúng ta cũng xem thử có đúng 100ml không nhé. Roxy là dòng nước hoa nữ được nhiều chị em yêu thích. Có 3 tông hương đặc trưng: hương đầu hoa mộc tê, hoa nhài, hoa hồng, và hương giữa hoa huệ, hoa thủy tiên, và hương cuối hổ phách, gỗ tiết tùng. Tất cả mọi hương đó tạo nên sự ngọt ngào dễ chịu. Đó là sản phẩm Roxy. Với độ lưu hương từ 6 đến 9 tiếng và độ tỏa hương trong bán kính 2 mét, rất phù hợp cho chị em đi chơi hoặc đi tiệc, và đặc biệt là đi hẹn hò.